Hello, xin giới thiệu các bạn đây là ngọn giáo mình làm bằng gỗ và cán được làm bằng tre. Nếu các bạn thấy hay thì cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Đây là ngọn giáo đây mình đang múa đây. Và đây là hình ngọn giáo mình đã kẻ mực sẵn đây rồi. Giờ mình sẽ dùng dao mình kẻ tạo hình ngọn giáo và cho sâu vào cái thanh sắt này. Đây. Đo cho cái giáo lên chỗ này, đưa đi đoạn đường ngang này làm dấu. Rồi làm dấu. Rồi thế.
Đấy, như vậy là mình mới chế tạo xong ngọn giáo sơ sơ. Bây giờ mình sẽ làm trang trí thêm cái râu chỗ này để cho ra dáng ngọn giáo. Tắt nha. Vâng, thưa anh em, và đây là ngọn giáo mình chế tạo xong với thằng em mình quay. Ngọn giáo được mình làm bằng gỗ và cái thân cả bằng tre. Mình làm mất khoảng 1 tiếng đồng hồ mới xong cái ngọn giáo này. Anh em thấy hay thì hãy cho mình một like và đăng ký kênh của mình. Mình là Thắng đi ra. Ok nha.